Xin chào mừng quý vị khán thính giả và các bạn đã trở lại với chương trình Chia sẻ cùng bạn đọc. Và hôm nay xin mời quý vị khán thính giả và các bạn tiếp tục thưởng thức phần 4 của câu chuyện Một đời chơi chim. Đêm ấy là lần đầu tiên trong đời tôi trằn trọc nghĩ đến một người con gái và bắt đầu thấy cái huyền nó xinh và không đáng ghét như bấy lâu nay tôi nghĩ. Chỉ tội cho vong linh con sáo nhỏ, mất con chim quý, tôi buồn lắm. Nỗi khát khao chơi chim thôi thúc, tôi nuôi từ chào mào, chim ri, rẻ quạt đến cả những con chim chiền chiện bé xíu nằm trong những cái tổ tuyệt đẹp do chim mẹ làm. Nhưng chẳng con nào ra hồn, con thì khó nuôi nên chết yểu, con thì chán quá lại thả bỏ, con thì mèo ăn mất. Đi học về, chiều, chăn trâu, ngoài học bài, hỏi sáo, hung chuột, bắt cua nướng ăn với lũ bạn, chả còn gì hấp dẫn. Tháng 7 năm 1969, trời mưa dữ dội, bố tôi bảo, rằm tháng 7 là nước sông hay lên to lắm đấy, không khéo lại vỡ đê thì khổ. Quả nhiên năm đó mưa to, bầu trời đầy mây xám nặng trĩu, mưa bay mù mịt suốt ngày. Hạt mưa xiên chéo lung tung, hỗn độn trong gió, mưa như tháo cống, mưa như dội nước, mưa như từ trong huyền thoại cổ tích mưa ra, mưa như từ thời hồng hoang nguyên thủy mưa về. Vùng hạ huyện quê tôi bạc trắng nước, những cánh đồng chim ngập nước quanh năm nay biến thành biển hồ bạc trắng. Những xóm làng biến thành ốc đảo bao quanh bởi các lùm tre. Con đường liên xã ngoằn ngoèo uốn lượn qua đồng hoang nay chỉ là một vệt đỏ mờ mờ trong biển nước. Sóng đánh mịt mù, tôm cá từ đồng chim theo nước nhao nhao lao lên các bờ cỏ, bụi tre, bắt nhện và bắt dán đất. Nhiều cá lắm, tiếng cá đớp mồi ì ạp trong bụi tre. Ngoài bờ, từng đàn cá rô tụ nhau thành đàn, quẩy như nồi cơm sôi lao xao, nhảy cẩn lên khỏi mặt nước. Trong làn nước trong văng vắt, những con rô đồng đen trũi to bằng ba ngón tay bọn trẻ chúng tôi. Chăn trâu chúng tôi không phải đi chăn trâu nữa vì đồng ngập hết. Trâu bò được đưa hết lên đồi thả rông, hợp tác xã cử người trông nom canh giữ. Vỡ đê thật, năm đó đê sông Lô bị vỡ, cả mấy xã vùng phía nam huyện tôi ngập bùm bùm. Bọn trẻ phải nghỉ học vì đường xá ngập hết. Thật không còn gì sung sướng hơn cho bọn trẻ. Bố mẹ thì thở ngắn than dài, bọn trai nhóc chúng tôi thì tưng bừng hò hét tha hồ vui chơi, tha hồ tụ tập nhau nghịch ngợm, lặn ngụp nhổ sắn non ngập nước. Nhất là đi câu, trước nhà tôi có thằng bạn học cùng lớp, ở nhà nó tên là Ốc, đi học gọi là thằng Hoàng, Nguyễn Huy Hoàng. Vì nhà nó có 7 chị em, chỉ có mình nó là trai, nên ông bà nó đặt tên xấu cho dễ nuôi. Tuy là con cưng nhưng cẳng nó, đít nó, lưng nó, vằn ngang vằn dọc vết roi mây của bố nó, vì nó nghịch ngợm khủng khiếp. Không đứa trẻ nào trong bọn trẻ trâu chúng tôi có thể nghĩ ra những trò nghịch tai quái như nó. Những lúc cởi quần áo cùng nhau nhảy tẩm xuống nước, cả bọn chúng tôi đều lắc đầu lè lưỡi, nhìn những vết roi đang ngang đang dọc trên mình nó mà sợ. Nhưng nó có sợ đâu, đòn roi với nó chả là cái gì cả. Sáng hôm ấy, vỡ đê nước dâng rất nhanh. Tôi và thằng Ốc vác cần câu ra cái ao cạn đầu làng câu cá mương. Ao cạn ngày thường nước chỉ lưng bụng, giờ thì nước ngập đầu người, bờ ao dốc đứng, từng đàn cá mương lượn lờ bắt nhện nước và dán đất. Những con cá mương to như cái lá tre, cá ham mồi tha hồ giật. Nước vẫn từ từ dâng từng ly một, hai thằng vừa thi nhau giật cá vừa hò reo tưng bừng. Thằng Đãi cũng chạy ra đứng ở bờ bên kia câu góp vui, và hò reo không kém phần rơm rã mỗi khi cá cắn câu. Đang mãi câu,
Bỗng nhiên một cái bóng xanh biếc lao vút về, chui tọt vào cái lỗ trên bờ ao phía thằng Đãi đang thả câu. Vẳng tiếng chiêu chít từ trong hang vọng ra, rồi cái bóng xanh lại lao vút từ trong hang ra như một tia chớp. Cả ba thằng giặc chúng tôi hò như cháy nhà. Chim chả, chim chả. Chả đứa nào bảo đứa nào, thằng Ốc và thằng Đãi cuống cuồng tuột quần áo nhảy tẩm xuống ao và bị bỡm bơi. Tôi không biết bơi nên đứng trân trối, hồi hộp thở chả ra hơi nữa. Thằng Đại ở gần hơn nên nó đến cái lỗ chả trước, một tay bám vào bờ đất, một tay thò vào tổ, nó lôi ra một con chim chả non, xanh biếc, tuyệt đẹp. Giơ con chả lên cao, tay kia nó lây hoay tìm cách thò vào bắt tiếp, thì thằng Ốc đã bơi đến. Chẳng ông đơ gì, thằng Ốc giằng ngay lấy con chim trong tay thằng Đại. Thằng Đại cho nó một đạp té nước. Hai thằng vờn nhau và dìm nhau chí tử. Do một tay vướng chim, thằng Đại bị thằng Ốc dìm cho sặc sụa, gọi buông con chim để chống cự. Được thể thoát, con chả con cuống cuồng đập cánh trên mặt nước và chui tọt vào một bụi rậm. Mất tiêu, hai thằng giặc rời còn mãi choảng nhau, nước văng tung tóe mùm. Địch không nổi thằng Ốc, thằng Đại lớp ngớp bò lên bờ, vừa ho vừa khóc vừa réo tên bố mẹ thằng Ốc ra cho ăn của giống má nhà nó. Không bỏ lỡ cơ hội, thằng Ốc thò tay vào lỗ khoắng nhặn củi xị, nó lôi ra một con chả nữa. Rồi cho ngay đầu con chả ngậm vào mồm, mặc cho con chim ngạt hơi dãy dụa cào và đạp vào mồm vào mép. Nó tiếp tục thò tay vào lôi tiếp ra con chả thứ hai. Trên bờ thằng Đãi cuống cuồng vơ đất, vơ lá, ném thằng Ốc. Mặc kệ, thằng Ốc tay cầm một con, miệng ngậm một con, bì bõm một tay bơi về. Tôi nhoài người kéo nó lên bờ, nó nhả cái đầu con chim trong mồm ra. Con chim ngạt hơi chết giấc, tôi định cầm lấy thì nó đã chợp luôn và giữ khư khư. Bỗng dưng thằng Ốc nôn ọe, nó nôn thóc nôn tháo, nó chỏng mông chỏng đít lên mà nôn, nó nôn ra mực xanh mực vàng, trong khi hai tay vẫn giữ khư khư hai con chả. Hoảng quá, tôi đỡ lấy đầu nó cho nó nôn, rồi như phản ứng dây chuyền, tôi cũng nôn theo nó, không kém phần hoành tráng. Trời đất thiên địa ơi, từ cái cánh tay đen xì bùn lẫn vẫy cá của thằng Ốc, từ hai con chả, một cái mùi mà ma quỷ ngửi vào cũng phát nôn bốc lên. Thì ra hang của con chả bị ngập nước, đàn chả con quẩy đạp làm phân chim, cá, tép, nhái chết do con chim thải ra và hòa vào nhau thành một lớp keo đặc sệt sơn vào cánh tay thằng Ốc khi nó thò vào khua khoắn bắt chim. Hai thằng nhìn nhau mặt mày tái xanh, rồi ì ỡm rửa tay, mặt mũi bơ phờ như vừa qua một trận ốm nặng không bằng. Dường như rất cảm động về việc tôi đã thông cảm và cùng nôn với nó, thằng Ốc đưa cho tôi con chả hôi mù đang chết ngất và bảo: "Này, tôi cho mày con này này." Mừng quá, tôi cầm con chả bọc vào áo. Một lúc thì con chả tỉnh dậy. Hai thằng nợ đời hớn hở mang chiến lợi phẩm về nhà.